Quyền bày chó luôn, xuống thăm mấy con chó. Chó quá trời chó. Mừng, mấy con chó nó mừng. Mấy chó ăn mừng. Đây, cái vườn hoa của hoa hồng của má Nga đây. Trời ơi, bông đâu mất tiêu hết rồi. Ồ, có cái chỗ tưới nước tự động nè. Nước bếp phun. Vườn. Xuống thăm vườn là mai về Sài Gòn. Xuống thăm vườn. Đây, bé nhỏ mập đây. Bé nhỏ mập đây. Đang nấu thức ăn cho chó. Đây là một đống luôn, một đống mấy em chó luôn. Ai gà đâu, gà đâu. Gà lớn quá. Một đếm luôn. Về thăm tụi mày là mai đây nha. Gọi gió. Quá trời luôn. Quá trời quá đất luôn. Buổi chiều đẹp quá, ánh nắng đẹp. Vườn hoa hồng rất là đẹp nha. Thăm vườn chúc mai đi Sài Gòn. Chú trời, quá trời quá đất. Chú trời, ở đây còn khóa nữa. Hello bé nhỏ. Hello. Hello. Chú, nhà nước quá trời nước luôn. Hôm nay chơi sập ha, kêu lần chục thùng đúng không? Uống thoải mái luôn. Khỏi mua mấy lọc gì với mất công. Cái con để cây này chậu cái gì đây, cây gì giống cái loa kèn. Rồi buổi chiều hoàng hôn ha. Ơi hai vợ chồng đi ni đây hả? Mai về. Ồ nay công an Bảo Lộc nó làm mấy chạm luôn. Nãy đi qua gặp thấy cái đón đòn hả? Trời hôm qua mới làm lon qua mất hồn làm quay đầu lại. Hello Ni. Nó đón đòn á. Quay gửi cho má nghe vậy mà. Nghe nó trời tưởng nó thổi nồng độ cồn nữa, mất hồn luôn.